Pháp là Kids tiếng Việt. Bằng nhau
hồng. Màu vàng tươi, màu vàng tươi, bạn ở đâu? Tớ ở đây, bạn có khỏe không? Màu xanh lá, bạn ở đâu? Tớ ở đây, bạn có khỏe không? Màu xanh tươi, bạn ở đâu? Tớ ở đây, bạn có khỏe không? Thật là vui vẻ những quả bóng bay, bạn ở đâu? Chúng tớ đây, nào bạn khỏe không? Quả chanh màu gì bạn biết không? Màu vàng, màu vàng. Quả chanh có màu vàng giống ngôi sao, giống mặt trời, giống như hoa hướng dương. Thật là vui quá đi. Quả dâu màu gì bạn biết không? Quả dâu màu gì bạn biết không? Màu đỏ, màu đỏ. Quả dâu đó tươi giống như quả táo, giống chiếc xe. Bạn làm rất tốt. Là ngôi sao của chúng ta. Việt quốc màu gì bạn biết không? Việt quốc màu gì bạn biết không? Xanh, xanh. Việt quốc xanh da trời, như bầu trời, như đám mây. Thật là vui. Hát thật to lên nào. Kèo mút màu gì bạn biết không? Kèo mút màu gì bạn biết không? Hồng, hồng. Màu hồng kèo mút đây, như một viên kẹo, như một que kem. Thật là tuyệt vời. Giống như một giấc mơ. Màu gì đây bông cái xanh? Màu gì đây bông cái xanh? Xanh, xanh. Màu xanh bông cái xanh, như chiếc lá và những cái cây, như rau dền, như dưa chuột. Màu xanh với rau. Thật là vui quá đi. Học những màu sắc. Hy vọng bạn cũng thích nó. Bạn đang xem Hopla Kids tiếng Việt.